games and we have no break. Just 2 days for the next match against Malaysia, which is one of my favorites. I think Malaysia much stronger than Vietnam, I suppose. Then in Singapore we are even, same level. And then the last game is only with 1 day break against Thailand. So we have to see. We have to see, but result is one thing, but the further development for me is also very important to see, because how many players can I bring to the top team, to the national team? We have a AFC World Cup qualifier playoff in October, and now I'm scouting for the best possible team to progress the second round in the World Cup qualifier. Must be strong on national team level. Youth level is okay, it's good, we're already there. We miss a few players which should have been here, but which could not make it. But overall, I'm happy also with the foreign players who came in. They give us more stability, they give us some flexibility, some surprise in certain situations, particularly Theo Klein played a very, very good match, and they can lift the team even further. Early in the second half, Mr. Chusier made some change for the team. Do you think that because of the way the performance that your team give to the Vietnam team? I cannot comment on that. I focus on my team. I don't know the Vietnamese team as good as Mr. Chusier, so he's free to do whatever he wants, and maybe he was not satisfied. For sure he was not satisfied with the performance today, that's very clear. But also credit to him, he was very fair after the game. He said you deserve to win, and this is football. He's new in the country. I read many comments, and people who never play football, they make blah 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 in the internet. It's not necessary. You have to give him time. Mr. Park left a big shadow, that's very clear. But there's always a new era. Mr. Chusier is a very well-renowned coach and a very, very high-profile coach. So please give him a little bit time. And honestly, the team is not so strong like the past teams. They have not many ideas and not many surprises. So that was also clear for us. So all in all, I'm not commenting on Mr. Chusier's changes. I focus on my team. We have a game against Malaysia. That is important for me. Thank you, sir. And how do you think about Sorry, you need to raise your hand. Yes. Okay. Yeah. How do you think the difference between the attacking of Vietnam in the first and the second half? Attacking? Yeah, attacking of Vietnam. So two half different. I can say it was a lucky goal for us, an unlucky goal. The keeper was not really prepared. He should have saved this ball after 3 minutes now. I thought that during the course of the first half, if it is a 0-0, it's an even game. I didn't see much changes, and I didn't see many chances from Vietnam. Okay, the second goal is clear because we open up and then the counter you can always catch. So I said in halftime, people will be happy in Laos maybe with the performance, but I want the result because it was possible today. It will probably never be as possible as today. So, but it's football, it's a game, and we are from a different environment in Laos. We are not like Vietnam, from the population, from the resources, from everything. So even we lose, but we have to be not dissatisfied with the performance. Thank you. There is two Vietnamese descent player in your team, number 19, Damot, and number 15, Nam Sit. So how do you judge? And they'll start today. So how do you think about their performance? Well, Narun Sit he play always in the national team, always here. He's a solid man. He can improve. He's a little bit lazy, but he can improve. He can play better, but it's okay. And Damot come back from a complicated collarbone broken, and he's not fit, but he's good. He's good for us, for our team. He's smart in dressing situations, and he can do a lot and help our team a lot. So I don't have a big selection, a big pool of players. I must work with maybe 30 people for all the teams. So this is we move people around on positions. Like the captain is normally left side back, he must play in very many different positions. But the boys are good, they have a good background, and they represent Laos in a very good manner. Actually, in the first half, your team also have some very good chance to place. And you have mentioned about the first goal of the Vietnam team is a self-defense. So do you think that the Vietnam team also give some self-defense to the team?
Yeah, we knew that. We knew that, the build-up is not solid. You know, they can make mistakes when pressed. We saw all the games from Doha, and when pressed from strong teams from the Middle East, make many easy mistakes. So we did not 100% go for the pressing early because I wanted to play safe first. But then with the course of the game and even with playing safe, we had some chances. But the wish is, of course, to do more, but you have to see what you have. If you open up too much, you run in 1-2 counters and then you lose in a higher margin. It's not necessary. So we waited for the last 15-20 minutes, made some changes, and normally number 7 we should have scored the crossbar. We had really some chances we should have taken. I think a draw would have been fair. Any more questions? Thank you. Thank you very much. Thank you. Good luck. Thank you. Thank you. Right, Valley. Tự tin lên thỉnh. Tự tin lên thỉnh. Xoay hộ cái mic cho bạn ấy. Quan trọng là sẽ kết quả hòa clip chủ đề còn hơn. Bàn thắng đầu là bàn thắng lợi ích chung. Thứ hai thì phối hợp đỡ chúng tôi có Việt Nam rõ rệt hơn tôi có nghe một số ý kiến ở trên mạng người chưa bao giờ chơi điều quan trọng là cho người đặt thêm thời gian. Chúng ta chuẩn bị đến với phần họp báo của đội tuyển U22 Việt Nam với sự trả lời của huấn luyện viên Chu Xie. Bảo lưu ý kiến. Oanh em anh, oanh, có thấy Hoàng Giang chưa? Thấy Hoàng Giang mà. Đi ra nào nó đánh ra vào rồi. Let's give space for the coach.
Anh em mình là ăn cái này vào đầu rồi. Phần dưới Đăng Facebook 3 ngày hết mẹ suy nghĩ ngày nào cũng đăng bài. 2 ngày tới khó trận vòng 2 ấy như nó ban nay Mọi người đợi xíu nha. Từ Chelsea có vẻ đang ăn mừng chiến thắng đầu tiên. Đấy luôn. chưa sang Cái gì? Không hay quên này báo. hơn của một người nào. Rồi họp báo rồi mọi người ơi. Sang phó tay. Excuse me, brother. Open. Em trai ngồi sát vào. Welcome once again to the post-match press conference. Welcome once again to the Bình tĩnh em. welcome once again to the post-match press conference between the match between Vietnam and Laos. So congratulations, coach, for the win today. What do you think about today's match? When we win, everybody thinks that everything is okay. So when we go or lose, everybody thinks that it's not good. So, in terms of results, today, of course, I am so satisfied about the results. We scored 2 open goals, and we made also a clean sheet. That's why I think this 2-0 put my team in the right position to maintain our hope, because we are coming here to play the SEA Games, and we know that the first group stage is 4 matches, and the target is to finish top 1 or top 2 to be qualified. So it was important to start the competition with a win. Or a win. I forgot this word because we start our preparation 2 months ago, and unfortunately we cannot say that we have good results in terms of friendly matches, and that's why I think in terms of content today, of course, I cannot be satisfied about the content of the match, because I think that my team is able to play a more comfortable match and maybe more efficient. But today, I want to find some excuse for my players
because they wanted to win. They made a lot of efforts, but they were stressed. That's why I want to understand this part, and that's why I want to return only the result. And from this result, I hope this result will be a big food for the confidence of the players. And after, I think we can prepare the second match with a different approach and maybe more confident. Thank you. Khi chúng tôi giành chiến thắng thì có lẽ tất cả mọi người nghĩ mọi chuyện đều ổn cả. Và khi mà chúng tôi không giành được chiến thắng, khi chúng tôi hòa và thua thì có lẽ là mọi người đều nghĩ tất cả mọi thứ đều tồi tệ. Thì hôm nay về mặt kết quả, tôi có thể nói là tôi hài lòng. Hôm nay chúng tôi ghi được 2 bàn thắng từ các tình huống bóng sống và đồng thời chúng tôi giữ được sạch lưới. Với cái tỷ số 2-0 này thì tôi tin là trận thắng này đặt toàn đội vào một cái vị thế tốt để chuẩn bị hướng tới 3 trận đấu còn lại trong vòng bảng, và mục tiêu của chúng tôi vẫn giữ nguyên, đó là trước mắt thi đấu thật tốt 3 trận đấu đó và giành được 2 vị trí ở bảng đấu, 2 vị trí đầu bảng để làm thế nào đi tiếp vào vòng bán kết. Rất là tích cực khi mà chúng ta có thể bắt đầu một giải đấu bằng một trận thắng. Bởi lẽ là trước đó thì trong quá trình tập huấn trước đây thì chúng tôi cũng chưa giành được chiến thắng trong những trận đấu có thể coi là giải đấu chính thức. Tuy nhiên, tất nhiên là về mặt trình diễn chung của đội bóng thì tôi chưa thực sự là hài lòng, bởi lẽ tôi tin rằng các cầu thủ hoàn toàn có thể chơi thoải mái hơn, hiệu quả hơn, chính xác hơn trong các tình huống xử lý của mình. Tuy nhiên thì tôi vẫn muốn đưa ra những cái sự bảo vệ cho các học trò của mình, bởi lẽ đây có thể coi như là giải đấu lớn đầu tiên của nhiều cầu thủ và đương nhiên là áp lực ở trận đấu đầu tiên là không hề dễ dàng. Và đồng thời tôi cũng chỉ muốn nhắc lại và chỉ muốn ghi nhớ về kết quả của trận đấu ngày hôm nay mà thôi, và tôi tin rằng trận đấu ngày hôm nay sẽ tạo nên nền tảng tích cực cho toàn đội ở những trận đấu tiếp theo. Now I would like to give the floor to press and media for more questions. If there is question, please raise your hand and ask. You have question? Tôi muốn hỏi cô là trận đấu đầu tiên chắc chắn sẽ luôn không bao giờ nó dễ dàng rồi, cho dù là một đội lớn hay một đội nhỏ. Và Việt Nam, U22 Việt Nam cũng sẽ đã chịu rất là nhiều áp lực về mặt tỷ số ở trận giao hữu. Thì theo ông liệu rằng sau một chiến thắng như thế này thì sự tự tin sẽ có thể xây dựng được cao được bao nhiêu đối với các cầu thủ của mình? Đúng không? So of course we all understand that the first match is never easy, whether we play a weak or a strong opponent. In addition to that, we didn't achieve many favorable results during our preparation. So how do you think that this match, this week, can raise the confidence of the player, or much the confidence that the players can be? We know from the beginning that to play Laos, automatically the expectation is a win regarding many factors. Those factors is FIFA or Asian ranking. That's why that we have to win this match against Laos, and we don't consider that this team is playing better than us, because in theory, is 1 + 1 is 2. Is automatically Vietnam will beat Laos. But on the pitch, we were stressed, and we wanted to run to win, and also we met a team also put us in a defensive situation. It was not easy, and my keeper made an important save at the important moment. And at the end, we won this match. And of course, we can say logical we won this match, but it was not completely logical, because this team, Laos, play, I think, a strong match, and I'm sure this team could make also some good result during the following competition. But we won, and we know that the food of the confidence is the victory. This is like that. You win, even you don't play well. It's the food for confidence. And we know that. That's why I am happy to get this food today. And with this confidence, of course, believe me,
we will feel another atmosphere, maybe to enjoy the night, maybe to be more flexible, to be more to enjoy more the night today. Tomorrow we'll be relaxed, we will make the recovery, and step by step, believe me, the group will change. And the player was tired today, maybe will be less tired tomorrow. And the player made not a good match today, maybe they will be more better tomorrow. This is a new atmosphere, because we're waiting for this victory, as you and as me. Even was football, even was a match preparation. We know that unfortunately we start this competition from the bottom, because no win, no confidence, and we start from the beginning. That's why the player was so stressed, and that's why I am maybe so happy today. And the confidence, sure, will be a good partner for my group player to prepare the match against Singapore. Khi mà chúng ta bước vào trận đấu gặp Lào thì tôi nghĩ đương nhiên chúng tôi phải toàn đội phải đối mặt với một áp lực là bắt buộc là phải giành chiến thắng thôi. Bởi lẽ cũng đến từ nhiều yếu tố. Thứ nhất là có thể từ bảng xếp hạng FIFA, rồi thành tích đối đầu trước đó trong lịch sử của hai đội thì Việt Nam gần như dưới kỳ vọng của tất cả mọi người là bắt buộc phải giành chiến thắng. Tuy nhiên với cương vị một huấn luyện viên, khi bước vào một trận đấu thì tôi luôn nghĩ rằng, tôi luôn cho rằng là bóng đá trong bóng đá không có gì là dùng toán học một bằng hai cả. Và ngày hôm nay thì với rất nhiều cầu thủ ở trận đấu đầu tiên thì họ bước vào sân với một cái áp lực nhất định là phải giành chiến thắng như vậy, phải có tỷ số tích cực. Và ngày hôm nay chúng ta đều có thể chứng kiến được rằng Lào không hề là một đội bóng yếu, họ có một tổ chức tốt, đặc biệt là ở tuyến phòng ngự. Và ngày hôm nay thì thủ môn của Việt Nam, em Chuẩn thì cũng tạo được tình huống cứu thua ở những thời khắc quan trọng. Đối với tôi thì về logic bóng đá thì có thể mọi người nghĩ là Việt Nam chắc chắn giành chiến thắng trước Lào. Tuy nhiên là như trong bóng đá thì mọi người đều có thể hiểu là không có gì gọi là không thể. Và đối với tôi thì nhìn lại trận đấu này thì tôi chỉ có thể nói rằng chiến thắng này sẽ đem lại tự tin, tiếp thêm sự tự tin cho toàn bộ cầu thủ, toàn bộ đội tuyển. Và bởi lẽ chúng ta đều hiểu rằng kể cả khi chơi không tốt nhưng nếu chúng ta giành chiến thắng thì chúng ta có tinh thần thoải mái hơn. Các cầu thủ làm thế nào để có thể tích cực hơn, tận hưởng cái buổi tối ngày hôm nay hơn. Và bắt đầu từ ngày mai chúng tôi sẽ bắt đầu quá trình hồi phục và chuẩn bị tới trận đấu Singapore. Cũng như các bạn thì tôi nghĩ là chúng ta đều không chờ kết quả tích cực của bóng, nhưng mà chúng ta cũng phải hiểu rằng là qua quá trình chuẩn bị vừa rồi về mặt kết quả, chúng ta bắt đầu giải đấu SEA Games này với một con số 0, bắt đầu từ không một chiến thắng nào cả. Vì như vậy, chính vì như vậy là tôi lại càng đề cao tầm quan trọng của chiến thắng này. Một câu hỏi cho thầy môn con Chuẩn là hôm nay em nghĩ thế nào với cái sức ép mà đội Lào dành tạo dựng về cái thành của em, và cũng là cái hạng mục của đội tuyển U22 Việt Nam cần làm thì chưa nghĩ chắc chắn hơn, an toàn hơn cái trận đấu nữa. Và em nghĩ là anh em cũng đã cố gắng hết mình. Trận đầu tiên thì anh em cũng đã rất khó khăn bởi vì rất nhiều áp lực, và anh em cũng đã cố gắng vượt qua. Với thằng trung vệ thì của em sẽ cố gắng để lại một vài tình huống bóng bổng mà có mấy tình huống mà có thể thao tác làm sao và em sẽ về để xem băng và em có thể là lấy lại rồi. Huấn luyện viên Lào có dường như có nói là sau trận thì ông nói là đội họ xứng đáng hơn, thì điều này có đúng không? Hòa tôi không bằng the head coach of Laos said in a post-match press conference that they deserve this draw today. So what do you think about this appeal? No, we won 2-0. I think he made mistake. And of course, now I won, so I can defend my win, because I lost a lot of matches.
And when you lost, you have to close your mouth, right? I won. And the goal is not coming from God. Player made a lot of effort. We made some save. And the pitch was not easy to control the ball, and we were stressed, and we wanted to win. But we scored the goal very early. That's why, from that, we wanted to give the score, and he said, we want to win, we need to win. I think the first goal scored at the first minute, I'm not sure was a good idea for us. Because from that, the player doesn't know if he have to go or control the match. It was a strange situation. But at the end, we won the match. And it is the most important. And, but I agree with the coach that it was not easy match. We played a strong match, and I think it was an opening match. And you know opening match. Saudi beat Argentina, Japan beat Germany. We know that. It's not easy, the opening match. Even we have a difference on the FIFA ranking, but on the pitch, it's different. And today, Laos, for me, play a very strong match. And at the end, we won. This is what I want to retain, and that's why I want to congratulate my players, because it was not easy, but at the end, we won. Tôi chỉ muốn nhấn mạnh lại là về kết quả chung cuộc thì đội Việt Nam thắng 2-0, cho nên là tôi nghĩ rằng đội tuyển Lào có chút sai sót ở đây. Đối với tôi thì bản thân tôi đương nhiên là trong sự nghiệp huấn luyện của mình, tôi trải qua rất là nhiều những trận đấu thất bại, và đương nhiên là với cương vị người huấn luyện viên thì tôi phải có những cái lời ít nhất là báo chữa cho thất bại của mình. Về ngày hôm nay thì tôi nghĩ là Việt Nam phải chiến thắng, bởi lẽ bàn thắng không tự nhiên từ trên trời rơi xuống. Tất cả các cầu thủ đều nỗ lực tối đa để tạo ra những cơ hội và ghi bàn. Ngoài ra thì thủ môn và hàng thủ cũng tập trung để tạo ra những tình huống cứu thua. Chúng ta đều biết rằng là sân bóng ngày hôm nay thì mặt cỏ cũng không phải điều kiện lý tưởng nhất để chúng ta triển khai lối chơi chúng ta mong muốn. Và tôi nghĩ là ngày hôm nay một yếu tố khác tôi cũng muốn nhắc tới, đó là việc mà hôm nay đội ghi bàn khá là sớm. Và khi nhìn nhận lại trận đấu thì tôi không chắc chắn được là cái việc ghi bàn sớm như vậy là có ích hay là đem lại bất lợi phần nào đó cho đội tuyển chúng ta, bởi lẽ các cầu thủ khi đó phải trải qua một trạng thái tâm lý nó hơi khác biệt, và bản thân họ không có những cái áp lực để tiếp tục xây đắp cái bàn thắng đó hay là bảo toàn những cái lợi thế mà họ đã tạo ra từ rất là sớm. Về mặt quan điểm bóng đá nói chung thì tôi có thể đồng ý với những gì mà huấn luyện viên của đội tuyển Lào chia sẻ, đó là hôm nay đội tuyển Lào đã tạo ra vô số những khó khăn và họ có một tổ chức tốt. Tất nhiên chúng ta đều biết rằng trận đấu này là trận đấu mở màn, vì vậy mà các bạn đều có thể biết được rằng là trong bóng đá thì Ả Rập Xê Út có thể thắng Argentina, rồi Nhật Bản thắng Đức trong trận đấu khai mạc, trận đấu mở màn của mỗi đội bóng tại World Cup. Vì vậy mà luôn luôn có những cái yếu tố bất ngờ ở trận đấu mở màn như thế này. Cuối cùng tôi chỉ nhấn mạnh rằng đó là ngày hôm nay thì đội bóng xứng đáng hơn giành chiến thắng, và tất nhiên chiến thắng này không hề dễ dàng, nhưng mà đó là một cái trận thắng mang lại sự tự tin và sự tiếp tục. One last question. Xin hỏi con vấn đề của tôi là hôm nay thì bạn đã được theo xếp trong đội trưởng, bạn nghĩ gì về cái niềm vinh dự này? Ở đây em nghĩ là ở đây thì các huấn luyện viên tin tưởng vào em, và em cố gắng là không để phụ lòng với cả huấn luyện viên, và huấn luyện viên đưa mình tới mắt đội trưởng thì mình phải cố gắng là một người đội trưởng đúng ở trong sân, mình chỉ đạo anh em và mình hô hào anh em để anh em có thể chiến đấu và mạnh mẽ hơn và có được giành được chiến thắng hơn. Last question. Tôi không muốn gây chú ý về mặt truyền thông và cũng không muốn bị ông đưa vào danh sách đen, nhưng ông Michael Bay của đội tuyển U22 Lào có nói rằng là các bạn đừng vội gây áp lực với ông Chusie. Ông ấy là một huấn luyện viên có CV rất là cao, chỉ có điều là ông bác để lại một cái bóng khá là lớn. Nguyên văn của ông ấy nói là big shadow, và vì vậy cho nên các bạn đừng vội đưa ra những nhận xét hoặc là gây áp lực với ông ấy. Ông có nhận xét như thế nào về bình luận của ông Michael Bay?
So my coach Mr. Wans, he said in the post-match press conference earlier, saying that the press, especially the press in Vietnam, should not create too much pressure on you, because even though you have a very experienced, Mr. Park has already left behind a big shadow, and you should not quickly judge his capacity, your capacity on the current position. So what is your opinion about what he said? Okay, I think a great expectation from the media, from the VFA, from the fans about the victory and of course about trophies. I like to feel this pressure because it means that first I am alive. And people want to get the best. And the fact that I had a great experience all over the world, maybe people believe that I am playing the match. I think sometimes they believe that it's me playing the match. And it's me must score the goal. Of course, it's not like that. I think I cannot change everything in 2 months, right? Because as you can see, I try to change the game philosophy. Before it was a big defense organization and use essentially the counter-attack. And Vietnam won a lot of matches like that, especially in Southeast Asia. But we saw also during the World Cup qualification, third one, that Vietnam lost 8 matches during this tournament World Cup qualification. Vietnam lost 8 matches. It means that if we want to overtake the East Asia, it's clear that we have to maybe to change some details. It's important to control the ball, to manage the ball. It's important to be active. That's why I try also to change the game philosophy. But for them it's new, because now I have to be central defender. Please don't lose the ball. Please play well. And for them it's new, because they say, my coach, I am a defender. I want just to fight. I say, to make a pass. And for the player it's new, because they believe I am defender, only I fight. And I am striker, only I score. I am midfielder, only I pass. I say no. The keeper too, he must make a good pass. The defender make also a good pass. That's why I think we need, of course, some time for the player to realize that we can play with the ball. Of course, we are far again, but if we want to go to the World Cup, I think we need to develop a new philosophy of football, especially to play against Iraq, Oman, UAE, Qatar, Japan, Korea, and I hope in the future, Belgium, Italy, France. But at the moment, we have to be concentrated against Timor, Laos, Cambodia, okay. And of course, this is the first step that I have to maintain regarding the level of Vietnam under Mr. Park. Of course, I have the pressure to maintain this level against Thailand, Malaysia, Indonesia, Brunei, Timor. I know that. But at the same time, I try to give to the player some new tools, new weapons. And that's why everything is not perfect, but this is why I wanted to come back to Vietnam to play this modern football. And of course, I need maybe some luck, because everybody expects the result. And sometimes, unfortunately, we have to pay the price to learn. But I believe that we can do it. I believe that my players are able to do it, just they need to realize that they can do it. That's why this victory today
will give us maybe more food to be more confident for. Tôi hoàn toàn cảm nhận được cái gì là áp lực đến từ truyền thông, đến từ liên đoàn cũng như là người hâm mộ về kết quả cũng như là thành tích về danh hiệu mà đội bóng phải giành được. Tuy nhiên với công việc là một huấn luyện viên thì bản thân tôi luôn thích áp lực. Bản thân tôi ngoài ra thì cũng có rất là nhiều kinh nghiệm làm việc ở nhiều quốc gia từ trước đến nay. Và tôi hiểu được rằng đôi khi mọi người nghĩ rằng bản thân với công việc cá nhân tôi là huấn luyện viên thì tôi là người chơi bóng thay cho các cầu thủ, hay là tôi đưa ra những quyết định thay thế cho cầu thủ như là sút bóng hay chuyển bóng hay ghi bàn trên sân. Tất nhiên là bây giờ thì tôi mới làm việc được có 2 tháng ở đây thôi và tôi chưa thể nào mà tạo ra thay đổi ngay lập tức tất cả mọi thứ. Nhưng tôi vẫn đang cố gắng làm thế nào để truyền tải một chiếc lý bóng đá mới tới với đội tuyển cũng như các cầu thủ. Để các bạn cũng có thể biết từ trước đến nay thì lối chơi của đội tuyển Việt Nam chủ yếu là tập trung vào củng cố hệ thống phòng ngự và tập trung vào các đường phản công, và tất nhiên là Việt Nam giành được rất là nhiều những chiến thắng từ lối chơi đó, từ cách tiếp cận đó, đặc biệt là ở các nước Đông Nam Á. Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần nhìn nhận ngoài ra thì khi mà chúng ta vươn ra tầm châu Á, đặc biệt là ở vòng loại World Cup vừa qua thì chúng ta thi đấu 10 trận và chúng ta bị thua tới 8. Mặc dù chúng ta vẫn cố gắng duy trì cái hệ thống phòng ngự phản công như vậy. Tôi nghĩ rằng nếu chúng ta muốn tiếp cận hơn đối với cái tầm cỡ của bóng đá thế giới cũng như châu Á thì chúng ta phải vượt qua cái ranh giới của cách chơi của chúng ta. Vì vậy tôi muốn các cầu thủ làm thế nào để kiểm soát bóng nhiều hơn, có một sự chủ động hơn trong trận đấu, và tất nhiên là điều này tôi hoàn toàn hiểu là rất là mới đối với nhiều cầu thủ. Trước đây thì tôi nghĩ rằng nhiều hậu vệ cho rằng là họ chỉ cần phòng ngự, tiền vệ thì chỉ cần chuyền bóng hay là tiền đạo chỉ cần dứt điểm thế là xong. Nhưng bây giờ thì tôi muốn các trung vệ ngay từ tuyến dưới các em phải có sự tự tin, sự bình tĩnh, dám giữ bóng, dám triển khai. Các tiền đạo cũng cần phải phối hợp, cũng cần phải hỗ trợ các đồng đội. Như vậy tôi kỳ vọng các cầu thủ trở nên toàn diện hơn và phải nâng cấp bản thân hơn. Tất nhiên là chúng ta cần thời gian để có được sự nhuần nhuyễn về việc này được. Tuy nhiên đó là những cái điều mà chúng ta cần làm để chúng ta tiếp cận hơn, gần hơn đối với mục tiêu World Cup. Tất nhiên là bây giờ thì trước mắt chúng tôi tập trung vào giải đấu này cũng như là duy trì vị thế của tuyển Việt Nam ở đấu trường Đông Nam Á, cũng thể là đấu SEA Games. Tất nhiên là tôi hoàn toàn hiểu được kỳ vọng của tất cả mọi người về việc duy trì vị thế của Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park đã xây dựng. Và tuy nhiên thì tôi cũng muốn làm điều này với đội tuyển, với các cầu thủ khi mà dưới một hình thái mới, đó là dưới một triết lý bóng đá mới. Bởi lẽ tôi đã trang bị cho cầu thủ những kiến thức khác biệt, những vũ khí mới hơn, và rõ ràng là mọi thứ chưa thể nào mà hoàn hảo ngay lập tức. Nhưng đó là tham vọng của tôi và cũng là lý do vì sao mà tôi lựa chọn quay trở lại Việt Nam để đảm nhận vị trí này. Có lẽ là chúng tôi cần thêm một chút may mắn, bởi lẽ là tính đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi vẫn đang phải đôi lúc chúng tôi đang phải trả giá để được thu về những bài học và để tiếp tục cải thiện đến độ hơn nữa. Tuy nhiên vì vậy mà tôi nhắc lại trận đấu này đó sẽ là một nền tảng rất là tốt để các cầu thủ tiếp tục phấn đấu và duy trì được thành tích trong trận đấu tiếp theo. Thank you very much. Fighting. Everyone, please. Today it was your MVP. The media said, who's your MVP? I said, MVP? Sure. Em làm hôm nay là cầu thủ xuất sắc nhất trận này. Nếu ai hỏi điều đó thì hôm nay học sẽ nói là em. You keep Paris. Congratulations. Keep the seat. And they are going to swimming pool. Anh em ơi, chào trước nha. Yeah, biết nào. Đây là thành công cả đội mà. Big please. Yes, yes, yes. Chào em nhá.